Mến chào các bạn, có phải bạn đã từng như thế này? Trải qua một ngày dài mệt mỏi, mặc dù đã đến giờ đi ngủ, nhưng thay vì đi ngủ, bạn lại muốn tiếp tục thức và thấy tỉnh táo và lại mải mê xem một chương trình hoặc là lướt qua mạng xã hội. Mặc dù bạn biết là mình nên đi ngủ, nhưng bạn lại chưa muốn ngủ. Rất nhiều người đang có những cái thói quen này mỗi ngày, một hành vi được gọi với cái tên sự trì hoãn trước khi ngủ để trả thù. Điều này có thể được hiểu rõ hơn khi bạn có quá nhiều nhiệm vụ trong ngày để thực hiện và thiếu kiểm soát cách bạn sử dụng thời gian trong ngày. Bạn sẽ trả thù bằng cách thức đêm để có thời gian cho bản thân, ngay cả khi chỉ tham gia vào các hoạt động đơn giản, tốn ít công sức như là xem mạng xã hội, phương tiện truyền thông hoặc là xem truyền hình. Xét trên khía cạnh nào đó thì không có gì là sai hay là quá đáng khi bạn có những cái hoạt động này. Điều đáng nói ở đây chính là hậu quả của nó. Bạn hy sinh một đêm ngon giấc cho chúng, nó sẽ trở thành một cái vấn đề đối với sức khỏe tinh thần và thể chất của bạn. Đó là chưa kể việc bạn tiếp xúc với màn hình điện tử có ánh sáng xanh vào ban đêm. Điều đó có thể gây cản trở giấc ngủ lành mạnh và có hại đối với sức khỏe. Sự trì hoãn trước khi đi ngủ để trả thù được mô tả là một hành vi, nhưng nó không phải là một hội chứng rối loạn tâm thần hoặc là giấc ngủ được công nhận như chứng mất ngủ. Những người bị chứng mất ngủ thường muốn đi ngủ đúng giờ nhưng lại không thực hiện được. Họ không thể đi vào giấc ngủ một cách bình thường như người khác, trong khi việc trì hoãn giấc ngủ là một lựa chọn có chú ý, vì bạn cảm thấy đi ngủ ngay sẽ có thể lãng phí thời gian cho bản thân. Thực ra, sự trì hoãn để trả thù trước khi ngủ cũng có thể được xếp cùng với các kiểu trì hoãn khác, bởi vì về cơ bản những gì bạn đang làm là bỏ qua một việc nên làm. Một ví dụ điển hình, một số người thức khuya để xem điện thoại hoặc là say sưa với những chương trình mình thích. Họ thích làm điều đó hơn là đi ngủ ngay, mặc dù họ có thể cảm thấy lo lắng cho sáng hôm sau, nhưng họ vẫn tiếp tục làm điều đó. Tuy nhiên, việc trì hoãn giấc ngủ cũng mang lại những hệ lụy không nhỏ như là suy giảm chức năng của hệ thống miễn dịch, khả năng học tập và trí nhớ giảm sút, tăng hội chứng phát triển lo âu hoặc là trầm cảm, tăng nguy cơ mắc bệnh tim, tăng nguy cơ tai nạn xe hơi. Để phòng tránh được những tác hại này, trước tiên mình cần tìm hiểu nguyên nhân của sự trì hoãn trước khi đi ngủ là từ đâu. Theo một nghiên cứu từ năm 2019, việc trì hoãn trước khi đi ngủ phổ biến hơn ở phụ nữ và sinh viên. Cả hai đều có khả năng phải gánh nhiều trách nhiệm với việc chăm sóc con cái và bài tập ở trường. Nhưng nó cũng có thể xảy ra với bất kỳ ai không có nhiều thời gian dành cho bản thân trong ngày. Tất cả chúng ta đều muốn có thời gian rảnh, và đôi khi khoảng thời gian rảnh duy nhất mà chúng ta có thể nắm bắt được là thời gian mà bạn vô tình đánh cắp đó, vốn là thời gian để ngủ. Đây là những nguyên nhân chính, bạn xem thử có không nha. Những người trì hoãn giấc ngủ thường có một công việc căng thẳng, có nhiều trách nhiệm trong gia đình và nuôi dạy con cái, kiệt sức vì công việc, nuôi dạy con cái hoặc là những thứ khác, làm việc nhiều giờ liên tục. Còn không, bạn đích thị là cú đêm chuyên nghiệp. Một nghiên cứu từ năm 2014 cho thấy mối tương quan vừa phải giữa sự trì hoãn nói chung và việc tham gia vào việc trì hoãn trước khi đi ngủ là để trả thù. Theo đó, họ đều có biểu hiện một số đặc điểm chung của những người trì hoãn, chẳng hạn như là theo chủ nghĩa hoàn hảo, tính cách bốc đồng, mức độ tận tâm thấp. Nói chính xác hơn, không ngủ để có nhiều thời gian cho sở thích của bản thân hơn, thay vì không ngủ là do bạn không thể đi ngủ vào giờ hợp lý, là do một tình trạng sức khỏe tiềm ẩn như là lo lắng, trầm cảm, mất ngủ hoặc là tình trạng tuyến giáp. Nếu bạn lo lắng rằng vấn đề thể chất là lý do khiến bạn không thể ngủ được thì tốt hơn là bạn nên đến gặp bác sĩ để kiểm tra. Nhưng nếu bạn vẫn có thể ngủ một vài ngày trong tuần mà không phải trì hoãn thì có thể xem lại nha. Cách tốt nhất để vượt qua sự trì hoãn trước khi đi ngủ để trả thù là quyết tâm ngừng sự trì hoãn trên giường. Tất nhiên nói thì dễ hơn làm. Sau đây là một số mẹo đã được thử và có hiệu quả để từ bỏ hành vi trì hoãn, giúp bạn có giấc ngủ ngon. Đầu tiên là hạn chế uống rượu, kể cả uống rượu một cách không thường xuyên, và uống rượu trong vòng khoảng 3 giờ trước khi đi ngủ, hoặc tốt nhất là tránh hoàn toàn việc uống rượu, thay thế bằng một số loại nước không có cồn thơm ngon khác. Hai là ngừng uống caffeine vào buổi chiều. Cơ thể mất khoảng 10 giờ để loại bỏ hoàn toàn caffeine khỏi hệ thống của bạn. Vì vậy, uống cà phê vào buổi chiều có thể ảnh hưởng đến giấc ngủ ban đêm của bạn. Thứ ba là xây dựng thói quen trước khi ngủ. Hãy tìm thứ gì đó thư giãn, giúp bạn sống chậm lại 1 hoặc là 2 giờ trước khi đi ngủ. Đó có thể là những việc như là đi bộ ngắn, tắm nước nóng hoặc là một số bản nhạc yên tĩnh. Thứ tư là tạo môi trường thuận lợi cho giấc ngủ. Hãy bắt đầu tắt đèn hoặc là để đèn mờ trong phòng trước khi đi ngủ. Nhiệt độ lý tưởng cho giấc ngủ là từ 16 đến 23 độ C. Điều này sẽ giúp cơ thể sản xuất melatonin, một loại hormone giúp bạn dễ ngủ. Cuối cùng và cũng khá là quan trọng ha, đó là tránh sử dụng màn hình điện tử trên giường. Đã đến lúc từ bỏ thói quen xấu này, vì đây cũng là cách mà những người trì hoãn giấc ngủ vẫn thường làm. Những lời khuyên này chưa chắc đã giải quyết được vấn đề. Bạn vẫn có thể tiếp tục trì hoãn giấc ngủ, vì nguyên nhân cơ bản của việc này là bạn không có đủ thời gian và quyền tự chủ cho bản thân vẫn còn tồn tại ở đó. Nếu đúng như vậy, bạn hãy tiếp tục cân nhắc đánh giá các ưu tiên của bạn. Trước tiên, hãy xác định xem bạn muốn có nhiều thời gian hơn cho việc gì trong ngày, chẳng hạn như là cho gia đình, sở thích của bản thân hay là điều gì khác. Sau đó, hãy tiếp tục xem xét các chi tiết công việc đang tiêu tốn phần lớn thời gian của bạn và xem liệu có cách nào để tổ chức lại hoặc là phân phối lại chúng để có những thời gian thực sự cho những gì bạn muốn hay là không. Đôi khi bạn vẫn có thể trì hoãn giấc ngủ để thỏa mãn nhu cầu của bản thân, và nếu điều này chỉ là thỉnh thoảng thì hoàn toàn có thể chấp nhận được. Nhưng nếu nhu cầu của bạn đã được đáp ứng vào ban ngày thì có thể bạn sẽ không còn hứng thú với việc thức đêm nữa. Nếu bạn đã thực hiện tất cả những cách trên mà vẫn còn cảm thấy khó khăn với việc trì hoãn trước khi đi ngủ, thậm chí là sau cả vài tuần rồi, bạn nên tìm gặp bác sĩ trị liệu để giúp bạn hiểu và giải quyết bất kỳ vấn đề cơ bản nào gây ra chứng bệnh này nhé.
Cảm ơn các bạn đã xem video. Nếu các bạn cảm thấy hay và hữu ích thì đừng ngần ngại đăng ký kênh một video, like và chia sẻ một video. Chỉ một video mà thôi các bạn nhé.